Chào mừng mọi người đến với nhật ký của Vừng. Mình là Vừng. Và chắc là điều đặc biệt nhất ở mình chính là mình rất tò mò về thế giới xung quanh. Mỗi khi mình đạp xe ở quê thì mình luôn luôn nhìn lên bầu trời cao xa và nghĩ xem ở phía cuối bầu trời đó là gì. Vừng là một cái tên khá là đặc biệt nhỉ. Các bạn có biết tại sao bố mẹ lại đặt cho mình biệt danh này không? Bởi vì khi mình mới sinh ra thì mình rất là còi dị nên bố mẹ đặt luôn cái tên này cho giống hạt vừng siêu bé nhỏ. Dù cái tên của mình bé nhỏ thế thôi, nhưng mà tính cách của mình thì rất là mạnh mẽ. Mình nhớ là ngay từ khi mình còn học mẫu giáo thì mình đã rất là thích các cơ hội có thể chứng tỏ khả năng của bản thân. Kể cả khi có người khác cố tình giành giật mất thì mình vẫn sẽ quyết tâm làm đến cùng. Với cái bản tính tò mò của mình thì ngay từ bé mình đã làm rất là nhiều trò tinh nghịch. Mình nhớ cái hay nhất mà mình đã từng làm chính là mình có một người bạn chuyên viết thư cho mình và mình chuyên ra bắt nó viết bằng tiếng Anh xong rồi giải những cái bài toán khó. Nhưng mà đấy lại là thú vui của mình cùng với bạn mình để cùng nhau học tập. Về việc đọc sách thì một trong những cái quyển sách mà mình nhớ nhất hồi tuổi thơ là quyển Em phải đến Harvard để học kinh tế. Thực ra thì quyển này cũng đã lỗi thời rồi nên là mình cũng không khuyên thời này các bạn đọc đâu. Nhưng mà có một cái câu mình thấy vẫn khá là đúng cho đến bây giờ là đi du học là một việc khó hơn lên trời. Mà như mình đã nói ở đầu thì mình luôn tò mò về giới hạn của bầu trời. Cho nên không biết một cô gái bé nhỏ như mình có thể thực hiện được ước mơ đấy không? Và có thể các bạn đã phỏng đoán được thì ngày hôm ấy mình đã thực sự làm được ước mơ mình ấp ủ trong vòng 10 năm. Việc lên trời và cả việc khó hơn lên trời nữa ấy. Dành cho bạn nào chưa biết thì đây là mình. Và ngày hôm đó mình đã sẵn sàng chuẩn bị sắp xếp vali để có thể lên hành trình du học Mỹ. Tất cả bắt đầu bằng cuộc hội thoại sau đây của bố mẹ mình. Cái gì cơ? 15 năm từ hồi còn bé. Ai con đã bảo con đi du học Mỹ rồi. Giờ đã đi thật rồi, đến ngày đi thật sợ thật nhanh nhỉ. Nhanh. Thời gian quá nhanh rồi. Hồi nhà còn có việc với tí gì. Cuộc hội thoại giữa mình và bố mẹ trôi qua thật nhanh. Thoát cái chúng mình đã tới sân bay Nội Bài và đã đến giây phút phải chia tay gia đình. Mình cũng không dám quay lại cảnh này vì sợ là mình sẽ rớt mất nước mắt khi mà mình quay mất. Cho nên là mình phân tâm cảm xúc của mình bằng cách nói chuyện với các bạn cùng chuyến bay. Sân bay mùa Covid công nhận khá là trống vắng. Và nếu như mà đây là một bài tập của lớp làm văn thì mình sẽ sử dụng phép so sánh để được điểm cao hơn và nói là trống vắng như lòng mình vậy. Ngồi phòng chờ một lúc thì mình đã sẵn sàng tâm lý để biết được rằng mình đang thực sự lên chuyến bay tới ước mơ của mình. Cho họ xem là anh được nhận cái gì đi. Cho họ xem là anh được nhận cái gì đi. Anh nhận cái gì? Đây, đổ trên máy bay. Ở đây có một cái earphone, một cái chăn, một cái nước, có đôi dép nữa nhưng mà anh cháu dùng này. Cái dép này để đi trong này, khá là tiện. Chuyến bay đầu tiên của mình là chuyến tới Hàn Quốc và mình đã tò mò và nghịch ngợm tất cả các mọi thứ ở xung quanh mình, bao gồm cả cái màn hình tivi đang chiếu K-pop ở đây nữa. Ở trên máy bay thì mình có một cái bữa ăn chính bao gồm bánh mì và rất là nhiều loại snack khác nhau. Và rất là tiện ở một chỗ là mình ăn xong thì có ngay tiếp viên hàng không sẵn sàng phục vụ và dọn hộ mình. Chơi được một lúc thì mình đã đến Hàn Quốc từ lúc nào không hay biết. Nếu như mà mình chỉ có một từ để có thể miêu tả được cái sân bay ở Hàn Quốc thì mình sẽ dùng từ đẹp. Các bạn biết không, dù mình đã ở sân bay nhưng mà cảm giác như là mình đang ở một trung tâm thương mại vậy. Ở đây có vườn cây, có khu vui chơi cho trẻ em và cả những con robot thông minh để có thể bê hành lý hộ khách hàng đang đi shopping nữa.
Với ai mà có ý định shopping ở đây thì có quá là nhiều lựa chọn, từ mỹ phẩm cho tới hàng cao cấp, xong rồi cả những cái hàng gấu bông siêu đáng yêu. Sau khi lựa lại rất là nhiều cửa hàng thì mình quyết định dừng lại ở cửa hàng Starbucks để mua cho mình một cốc cà phê cho một chuyến bay tỉnh táo tiếp theo. Vì đây đã là chuyến bay thứ 2 của bọn mình và chuyến bay này kéo dài tận 12 tiếng nên chúng mình cũng không còn nhiều sức để cảm thấy hào hứng về chuyến bay nữa. Mà thay vì đó, mình đã dành khá là nhiều thời gian để suy nghĩ về tất cả những việc mình đã làm để có thể có được ngày hôm nay và toàn bộ hành trình 10 năm của mình. Đích đến cho việc du học Mỹ đã ngày càng trở nên gần hơn với mình rồi. Nhưng khi ngồi trên chiếc máy bay ấy và nghe lại playlist nhạc mà mình đã tải từ hồi mình còn học cấp 2, những kỷ niệm thời học sinh lại ùa về được với mình. Cơn khát tri thức và sự tò mò của mình đã dẫn chân mình tới đất nước Nhật Bản ngay từ khi mới 15 tuổi. Ở độ tuổi 15 ấy, mình đã bắt đầu tự hoàn toàn chăm sóc bản thân khi không có bố mẹ bên cạnh, ở một đất nước xa xôi mà mình chưa bao giờ đặt chân tới, cũng nhiều lúc thấy khá là lạc lõng. Mình đã trải qua nhiều nỗi đau khi là một du học sinh, khi cảm thấy cô đơn, khi bị stress vì quá nhiều bài mà không có ai bên cạnh giúp đỡ. Rồi mình cũng đã tự vượt qua những cái trải nghiệm mà một số các bạn trẻ khác có thể gặp phải, như là mất phương hướng trong học tập, những vấn đề không hay như là bắt nạt, miệt thị ngoại hình hay là khủng hoảng tâm lý vì một vấn đề nào đó. Những câu chuyện ấy mình có thể để dành cho một video sau, nhưng hôm nay mình muốn cảm ơn cô bé Vừng. Cô bé ngày nào đã luôn luôn chăm chỉ viết nhật ký bằng tiếng Anh và nhắc nhở bản thân phải học giỏi để tự kiếm học bổng đi du học, rằng hôm nay em đã làm được. Sau nhiều đêm muộn liên tục tìm kiếm những câu trả lời trên mạng, nguồn thông tin duy nhất mà mình có về việc du học, thì tới ngày hôm nay chiếc máy bay của mình đã đáp tới nơi ngôi trường của mình ở. Và mình đã đặt chân được đến những câu trả lời đó rồi. Và như vậy, mình đã sẵn sàng cho một khởi đầu mới với ngôi nhà của mình ở ngay cạnh một con suối, ngay cạnh ngôi trường mà ngày nào đi đến trường cũng tràn ngập ánh nắng. Kiểu actually. Ôi đẹp quá. Mình còn chưa có cơ hội khám phá hết trường, nhưng mà thực ra mình rất hào hứng kể cho mọi người về tất cả mọi thứ. Ở đây mình sẽ có những cái trải nghiệm đầu tiên của mình, như là lần đầu tiên đi xe buýt, một cảm giác khá là lạ vì vừa đi xe vừa ngắm phố phường ở Mỹ. Mình đã có những bước chân đầu tiên tới những tòa nhà cổ kính, những thư viện mà mình mới được thấy lần đầu tiên. Ngày khai giảng đầu tiên với những bài diễn thuyết đầu tiên thật là truyền cảm hứng, những người bạn đầu tiên và những bữa ăn đầu tiên ở căng tin của trường. Và lần đón hoàng hôn đầu tiên của mình, nhận đơn hàng đặt Amazon đầu tiên qua mạng, hay đến ngân hàng để làm thẻ ngân hàng đầu tiên của mình, màn biểu diễn nghệ thuật ở trường đầu tiên, hay là lần đầu tiên mặc thử chiếc áo mang nhãn hiệu Cornell, ngôi trường mà mình đang tự hào theo học. Mình không thể biết hết được là trong 3 năm tới mình sẽ có những trải nghiệm gì, nhưng mình biết rằng trong trái tim ấy vẫn luôn là nhiệt huyết của cô bé Vừng, và bầu trời kia sẽ là của mình để khám phá.